Hân hạnh kính chào quý vị khán thính giả và cảm ơn quý vị cho chúng ta trở lại với đài Việt Mỹ Television, chương trình Thiền luận và đời sống. Mời quý vị cùng tôi thư giãn qua một bình trà và ly cà phê. Chúng ta phải bước vào cái chương trình đề tài tâm linh trên phương diện sự siêu thoát của linh hồn. Đề tài siêu thoát của linh hồn là một đề tài mà rất là trầm trọng. Chúng ta sẽ suy nghĩ cái chữ siêu thoát. Khi chúng ta nghĩ đến siêu thoát, tất nhiên là siêu thoát từ một hoàn cảnh này qua một hoàn cảnh nọ, từ một hoàn cảnh tệ cho đến hoàn cảnh khá hơn, thì đương nhiên đó là lý do đại khái là nếu mà đúng lý là siêu thoát. Chúng ta cũng có thể nói là siêu thoát đây là cho ai? Cho những linh hồn đã chết hay là cho những người linh hồn vẫn còn đang còn sống? Cho thế giới hiện tại hay là thế giới bên kia, hay là cho cả hai? Cho chính ta hay là cho tất cả những người khác, họ hàng, thân thuộc và trong dân gian? Khi nghĩ đến vấn đề siêu thoát thì thưa quý vị, trong cuộc sống hiện tại, cho người trong dân gian của chúng ta có rất nhiều vấn đề mà chúng ta phải nói là chúng ta phải cố gắng phải vượt qua, thoát ra những cái hoàn cảnh mà khi mà đã nói là siêu thoát thì chúng ta một vì lý do nào đó chúng ta đã vướng vào nó, rơi vào nó, gặp hoàn cảnh chúng ta cần phải được giải thoát, được thoát ra, được giải cứu. Thì nếu đặt câu hỏi là tất cả những hoàn cảnh trong cuộc sống khó khăn, khổ cực, đau khổ và bệnh tình của chúng ta, là đó là những gì chúng ta cần phải được giải thoát, phải không quý vị? Và đặt câu hỏi sâu hơn nữa, nếu cần phải được giải thoát thì chung chúng ta có thể tạm nói là chính vì sự yếu, sự hạn chế, u tối, tư tưởng của chúng ta, thành ra chúng ta cần phải được một cách này, một cách nọ để mà thoát ra những cái hoàn cảnh đó, những cái môi trường đó. Những hoàn cảnh như là bị bất công, hoàn cảnh như bị nô lệ, bị gạt, bị lợi dụng, bị hướng dẫn, đi sai lầm. Những tình trạng mà chúng ta tất cả những cái tình trạng mà chúng ta rơi vào khó khăn thì nếu suy đi suy lại, thưa quý vị, chúng ta có thể nói rằng chính vì cái sự u tối, sự hạn chế, sự yếu của chúng ta. Thì quý vị thử nghĩ xem, có thể nói như vậy, nếu chúng ta hiểu thấu được những nguyên do gì mà chúng ta bước vào thế giới trần gian, mục đích gì, và nếu mà chúng ta hiểu được như vậy thì chúng ta sẽ không bao giờ hay là giảm bớt phần gọi là bị gián đoạn, bị vướng vân, bị lấn cấn bởi sự mà chúng ta gọi là khó khăn và cần phải được giải cứu. Hai giai đoạn trong cuộc sống hiện tại và sau khi chết. Nếu một vì lý do nào đó khi chúng ta nói rằng cuộc sống trần gian đây là một trường trần gian, trường học, trường trần gian, nếu chúng ta bước vào đây để mà chủ yếu và chánh yếu là để học, để thâu thập, để kinh nghiệm. Rõ ràng chúng ta bước vào đây là chúng ta để học, để làm người. Từ lúc còn bé chúng ta học trở thành những người học sinh, những người trai, những người gái, những nam, nữ. Rồi chúng ta học để trở thành những người chồng hay những người vợ, rồi trở thành người cha và người mẹ. Thì chúng ta học là chung là học, nói là nôm na là trường đời, nhưng nó là một trường trần gian, trường học nơi trần gian. Đó là lý do chánh yếu tại sao chúng ta bước vào. Nếu hỏi tại sao không lẽ chúng ta, nếu mà lý do mà chỉ học thôi sao? Học và hưởng và sống và kinh nghiệm, đó là học đời. Nếu chúng ta đi con đường giỏi,
mà đi đúng đường thì rõ ràng chúng ta sẽ không có bị trắc trở, phải không quý vị? Chúng ta không cần những sự giải cứu và giải thoát, hay là chúng ta gọi là siêu thoát. Siêu thoát đây nói một cách nôm na bên nhà Phật hay là nhiều tôn giáo, tức nghĩa là những người họ sống trong thế giới hiện tại, họ sống rồi công việc của họ bị lỡ dở, bị gián đoạn, vì công việc của họ chưa hoàn tất, chưa mãn nguyện, thì họ sống mà chết, họ phải chết một cách gọi là tức tưởi, hay là chết một cách là đắn đo, khó khăn. Rồi linh hồn của họ, chúng ta nói nôm na là lấn cấn, thất tha, thẫn thớ, không có siêu thoát, không có thoát được, vẫn còn vấn vương, là tại công việc của họ được chưa hoàn thành, họ chưa hưởng hết, họ chưa làm xong, chưa làm đủ hết. Nói riêng về phần của chúng ta là những người còn sống, là những linh hồn vẫn còn sống, quý vị thử nghĩ xem, bao nhiêu lần trong cuộc sống của chúng ta làm tất cả những gì, và chúng ta làm đến đâu và đạt đến đâu? Có thật sự chúng ta đã đạt và mãn nguyện đến đâu? Và bao nhiêu công việc của chúng ta đã bị lỡ dở và chưa hoàn tất? Nếu may mắn cho chúng ta, phải không quý vị? Nếu mà chúng ta được may mắn thì chúng ta có thể sống trọn vẹn từng ngày, từng bữa một. Mặc dù là công việc, tất cả toàn việc công việc chưa hoàn thành, nhưng mà có thể nói là tạm đến một giai đoạn nào đó mà chúng ta tạm gọi là chúng ta tạm bình an, chúng ta tạm yên tâm là chúng ta đã đạt được đến mức đó và ngày kế tiếp. Nhưng trường hợp thì nó không có lý tưởng như vậy. Trường hợp là đa số chúng ta quên đi cái vai trò phận sự chánh yếu chúng ta đã sanh vào cuộc đời này để làm gì. Lắm lúc và đa số phần chúng ta nghĩ là chúng ta sanh vào để chúng ta bận rộn để mà tranh thủ làm ăn buôn bán, như mấy lần trước đã nói, tạo ra đồng lương, rồi cưới chồng, rồi cưới vợ, rồi phải nuôi con, rồi nuôi học, rồi trả tiền nhà, trả tiền nợ, vân vân. Nó quay quần như vậy. Đó thì cũng đúng. Nhưng mà tất cả những cái lý do đó, nếu mà chúng ta phải làm để sống, thì dĩ nhiên chúng ta phải đặt câu hỏi là nếu mà hoàn tất đáp ứng những cái điều kiện căn bản đó rồi, để chúng ta sống để làm gì? Nếu mà chân lý mà ta nói là sống để học và để mà tiến xa hơn để đạt, thì khi mà cái câu đó cần phải ngẫm nghĩ lại. Thậm chí mỗi giây phút chúng ta, từng giây phút một, mọi chuyện chúng ta làm là chúng ta để sống. Chẳng hạn như chúng ta ăn là chủ trương là chánh yếu, là vì chúng ta mục đích là chúng ta để sống. Uống là cũng là để sống. Ăn vô, uống vô, hay là hít hơi thở, hay là cần phải ngủ. Tất cả những bốn cái điều kiện sinh hoạt căn bản đó chúng ta làm để là chủ trương là chánh yếu, là chúng ta để sống. Thế thì hỏi tiếp, nếu mà sống thì sống để làm gì? Sống để hưởng, sống để mà tiếp tục lạm dụng, hay là nô lệ để mà làm giàu cho chính mình, hay làm giàu cho kẻ khác, hay làm giàu cho bao nhiêu con buôn chân chính, hay là con buôn trá hình, hay là làm giàu cho cái giới mà gọi là buôn thần bán thánh, vân vân. Đó là chúng ta nhiều cái vấn đề và trong cạm bẫy và sự khó khăn là chúng ta đã thiếu thấu hiểu. Khi mà thiếu thấu hiểu thì chúng ta rơi vào những cái cạm bẫy đó, thưa quý vị. Đặt cái câu hỏi là mục đích chánh yếu, vai trò và trách nhiệm chúng ta bước vào trần gian và tiếp tục sống trong trần gian là để làm gì? Thì một câu hỏi tạm gọi là duy nhất và chính chắn nhất là để học. Đây là trường học của trần gian, trường đời. Nếu nói đến vấn đề mà cứu giúp một người nào đó, giải thoát một người nào đó, siêu thoát một người nào đó, dù cho chính mình hay cho chính người khác, thì ta có hỏi rằng liệu nếu con thuyền của chính ta đây trong biển đời đang gặp khó khăn, thì chúng ta có điều kiện bao nhiêu? Nếu con thuyền của ta đang gặp khó khăn và đang chìm, thì chúng ta có được điều kiện bao nhiêu để cứu người nào khác, dù ít hay nhiều? Nói đúng hơn, nếu giải thoát cho chính mình hay siêu thoát cho chính mình đã chưa đành rồi, đã chưa mãn nguyện rồi, chưa đủ thỏa mãn rồi, thì khó mà nói để mà chúng ta có thể giúp một người nào khác để mà giải cứu hay giải thoát hay là siêu thoát, phải không quý vị? Cái chữ siêu thoát đây, nếu nhìn sâu hơn thì chánh yếu là
để mà đạt được bình an, đạt được hiền hòa, đạt được tốt đẹp. Cái đạt được tốt đẹp đó như chúng ta đã nói lần trước, cái đạt được sự bình an và sự thành công trong cuộc sống không thể đi riêng với sự thông minh và lý trí, sự hiểu biết. Thì nếu cuộc sống của chúng ta mà bị dướng vào bao nhiêu khó khăn, tù đài, khổ sở là vì sự thiếu, u tối, hạn chế, thì đó là chúng ta cần phải giải thoát và siêu thoát trong lĩnh vực đó. Giải thoát trên lĩnh vực đó chúng ta gọi đây là trên lĩnh vực lý trí, sự hiểu biết. Ngoài vấn đề mà những cái điều kiện quan trọng hơn là nó liên hệ đến sự thấu hiểu sự luân lý, đạo đức và tình người và trách nhiệm của chính mình và cho gia đình và trong dân gian. Đặt một câu hỏi, tại sao sự hiểu biết của chúng ta đã gặp trở ngại? Xin phép trở lại với thí dụ như lần trước chúng ta nói là mỗi linh hồn của chúng ta sống, đem hơi thở vào từng ngày một, ăn là chủ yếu là chủ trương là để sống, uống là để sống. Sống đây là để cho đáp ứng cho những nuôi chính ta đây, cho những chính ta đây, và nhìn sâu hơn nữa là cho những tiểu tế bào trong cơ thể của chúng ta. Trong những tiểu tế bào chúng ta nó nhận được thức ăn, nó ăn vào và nó thải ra những cái tháng khí. Nếu những tiểu tế bào trong cơ thể, trong vũ trụ, trong thế giới nhỏ tiểu của chính chúng ta mà nó không thải ra những cái sai, những cái dơ, những cái bẩn, những cái độc tố thì chúng nó sẽ chết. Nếu chúng nó sẽ chết đi thì chúng ta cũng có thể là nói là có thể là ảnh hưởng toàn cơ thể và toàn cuộc sống và tâm linh của chúng ta. Thành ra tương tự nói chữ siêu thoát. Chữ siêu thoát nó đi chung với cái sự mà thải và thoát. Thải ra và tránh đi những cái gì sai, những cái gì dơ bẩn, tư tưởng, sự hiểu và sự kiện xung quanh trong cuộc sống của chúng ta. Bao nhiêu lần mà chúng ta đã làm bao nhiêu công việc, chúng ta không thấy được cái khổ của người trong dân gian, của người phàm tục, là chúng ta thiếu học, thiếu hiểu, thiếu dạy hay là mất dạy. Cái chữ mất dạy đây không phải là nó nặng mà phê bác, nhưng mà đó là tất cả những cái sự dạy dỗ giáo dục của ông bà, cha mẹ, tổ tiên của chúng ta, những truyền thống sâu sắc mà chúng ta đã đánh mất nó đi. Đánh mất những cái sự dạy dỗ sâu sắc đó, những cái kiến thức chín chắn đó để chúng ta được vững bền trên con thuyền ở ngoài biển khơi, biển đời của chúng ta. Khi chúng ta không có nó và mất đó thì đó là lý do chúng ta rơi vào tình trạng u tối và bị lẫn lộn, bị sai lệch. Cái sai lệch này mỗi cá nhân trong xã hội, dù chính ta đây đã hạn chế bao nhiêu rồi mà những người chung quanh nữa, mà một xã hội thay vì hàn gắn và nâng đỡ và hỗ trợ lẫn nhau, nhưng mà một xã hội chúng ta đã biết là đã là một xã hội vô cùng nguy hiểm, luôn luôn đầy sự dối gian, lường gạt. Thì đó là những cái gì mà chúng ta cần phải thoát, cần phải siêu thoát. Chúng ta phải thoát ra hoàn cảnh đó. Chỉ có cái cách mà gọi là thoát ra bao nhiêu hoàn cảnh lường gạt đó hay là lợi dụng đó là bằng sự hiểu biết của chính ta. Khi ngày thời còn bé, đa số cha mẹ dạy và thương chúng ta và muốn lôi kéo cá nhân của các con mình đến gần hơn đến mình thì thường thường họ sử dụng 3 cái khuynh hướng. Một là nhát nó, hùa nó, ma kìa con ơi, thấy không? Cẩn thận, thấy không? Hùa nó, dọa nó để mà nó sợ, nó chạy thì nó chạy đến mình, bám víu đến mình. Thứ hai cũng có thể nói là nói xấu, cái này cái kia, nguy hiểm này, nguy hiểm nọ, rồi nó chạy đến mình. Và cái khuynh hướng thứ ba là làm sáng tỏ lên vấn đề để mà giúp cho con mình nó hiểu. Thành ra trong 3 khuynh hướng đó,
tùy trình độ của cha mẹ. Nhưng mà hai cái khuynh hướng mà hùa nhát con cái mình về vấn đề mà ma quỷ, linh hồn này linh hồn kia, nó bắt nó giết con, hay là cái người này cái kia nó xấu, nó nguy hiểm, cái đó là cái dọa trong tạm thời, nhưng mà nó có một sự ảnh hưởng rất là sâu sắc, dài lâu trong tâm hồn của chúng ta. Lý do tại sao khi còn bé chúng ta chạy đến cha mẹ, bám vào cha mẹ, mà khi sau một thời gian lâu rồi, khi mà cha mẹ ta mất đi thì chúng ta bám vào ai, phải không quý vị? Mà nhất là nếu mà cha mẹ của chúng ta là những người, chính họ là những người đã hạn chế hay là yếu, hay là có cái sợ riêng của họ rồi. Rồi nó nói lên là đôi khi chúng ta thắc mắc, ủa tại sao trong xã hội này chúng ta lại thích nghe, thích theo dõi những chuyện hồn ma, huyền bí, nguy hiểm, những cái gì mà chúng ta không biết. Đúng vậy, chính vì chúng ta đã được huấn luyện là tránh né, để sợ, nhưng để mà trở về gần với lại cha mẹ mình. Cái đó là một cái dạng mà gọi là tâm lý vô hình. Khi chúng ta lớn lên rồi, không còn cha mẹ hay người lớn hay ông bà trong gia đình để dọa hùa chúng ta nữa, để nhát chúng ta về vấn đề ma quỷ nữa. Nhưng mà con người ta tâm lý, người ta tìm đến những cái sợ, những cái dữ dằn để mà người ta rơi vào cái tâm trạng đó. Cái tâm trạng đó chúng ta thường nghĩ ra cái tâm trạng đó làm cho người ta sợ, nhưng mà không phải vậy. Cái đó là chỉ bề nổi thôi. Cái bề chìm đó là để mà người ta tâm lý là người ta trở về với lại cha mẹ, gần với cha mẹ, với người thân thương của người ta. Nó cảm thấy một cái sự quân bình nào đó, mặc dù cái quân bình đó là cái quân bình hạn chế. Thì đó là nói lên là tại sao bao nhiêu triệu người trong dân gian họ thích coi những cái phim rùng rợn ma quỷ dữ dằn, hay là cái khuynh hướng là gièm pha nói chuyện nói xấu người này người khác. Thì hai cái khuynh hướng đó là như thế nào, nghĩa là như thế nào? Cái kết quả tất nhiên là đẩy người ta lui về một cái tâm trạng. Cái tâm trạng đó là trở về với gần gũi với cha mẹ của mình, với người thân của mình. Tại vì đó là cái phương pháp mà họ đã sử dụng với các con để mà kéo họ về với gần hơn với chính họ. Siêu thoát cho chính mình, cho chính ta, cho chính linh hồn của những người đang sống hay những người đã chết. Đã bao nhiêu lần quý vị có nhớ hay không, khi quý vị nằm ngủ, nằm mơ, có những cái cơn ác mộng, giấc mơ dữ dằn kinh niên cực kỳ, và chỉ có một cách mà có thể quý vị có thể thoát ra khỏi cái sự nguy hiểm và ác mộng đó là bằng cách thức dậy, phải không quý vị? Đúng vậy. Cuộc sống của chúng ta bước vào trần gian mang tiếng là một cuộc sống của người tỉnh, nhưng mà đối với lại tâm linh, thế giới tâm linh học, nó có thể là một giấc mơ. Trong giấc mơ này, dù bao nhiêu chúng ta sống bao nhiêu năm đi nữa, bao nhiêu sự khó khăn, cùng cực, gian nan, khổ sở, đầy đọa, chỉ có một cách duy nhất. Trong những giây phút vô cùng đau khổ và vô cùng khổ ải đó, thì là chỉ có một cách duy nhất là thức dậy, thức tỉnh dậy. Cái sự thức tỉnh dậy này, đó là cái câu dạy, một trong những cái bài dạy trong, như ta đề cập lần trước, Tử Thư Kinh của Phật giáo Tây Tạng. Trong tất cả những bài kinh Hoa Sen, kinh Lăng Nghiêm, kinh Bát Nhã, Tử Thư Kinh của Phật giáo Tây Tạng là một bài kinh coi như là thử thách nhất và khó nhất, sâu sắc nhất trong thế giới Phật học và trong thế giới tôn giáo học. Ngay cả trong cái bài Tử Thư Kinh đó đã nói lên cái vấn đề siêu thoát. Siêu thoát đây là không phải là siêu thoát cho những người đã chết, mà chánh yếu là siêu thoát cho những người đang sống. Mà thoát đây đó thì không phải là thoát ra khỏi cái cuộc sống này, không phải là chết, nhưng mà thoát đi tất cả những cái gì hiện tại trong cuộc sống. Thoát ra khỏi sự u tối. Thậm chí mặc dù là thoát ra nhưng mà không thoát ra, tất nhiên là chúng ta vẫn còn đây, chúng ta vẫn còn sống đây. Thoát ra đây là để mà thoát ra khỏi bóng tối, sự u tối, sự gian nan cùng cực của sự tàn bạo. Thoát ra đây là để mà chúng ta đạt được cái sự sức mạnh của lý trí, của ánh sáng mặt trời, của sự minh triết, để thấy được và để tránh được và để tạo được
và đạt được sức mạnh, và tạo được tất cả những gì chúng ta thiếu, chúng ta yếu. Thì đó là một cái định nghĩa, một cái khái niệm đã được dạy qua không phải chỉ riêng Tử Thư Kinh, Tây Tạng Tử Thư Kinh, mà những trường phái, những đạo phái khác, chẳng hạn như Plato và những tài liệu Phật học khác, tâm linh học khác. Có một lần tôi nói nôm na đề cập là nói là người vào trần gian của chúng ta nghĩ rằng đây là cuộc sống, đây là sự thức, đây là cuộc sống thật. Là một cách nói nôm na, nếu chúng ta khỏe và sống vui và bền, và trung đại cương có thể là trên dưới 100 năm. Mỗi tối chúng ta đi ngủ, nên nhắm mắt lại. Một ngày có 18 tiếng đồng hồ, 24 tiếng đồng hồ, nhưng mà 16 tiếng đồng hồ thì chúng ta đã làm việc, mà gần 8 tiếng đồng hồ chúng ta ngủ. Thì trong giấc ngủ đó, 8 tiếng đồng hồ đó, chúng ta đi về đâu vậy thưa quý vị? Đó là thế giới bên kia, mà thế giới thường hay chúng ta hãy phức tạp hóa hay là trừu tượng hóa, gọi là thế giới trừu tượng, chúng ta thế giới của người chết. Nhưng mà đối với thế giới bên kia là thế giới không phải là chỉ 100 năm, hay không phải là chỉ là 16 tiếng đồng hồ trong một ngày, nhưng mà nó là vĩnh viễn, dài lâu. Nếu mà nói với đến người tâm linh mà nhìn hai cái khoảng cách, hai cái thời gian của giữa hai thế giới bên kia và thế giới hiện tại, thì là 100 năm so với muôn ngàn triệu năm, phải không quý vị? Thành ra tự hỏi rằng thế giới nào dài lâu và vĩnh viễn hơn, thì chúng ta thấy rằng rõ ràng thì thế giới bên kia là thế giới của người chết, dài lâu vĩnh cửu, tuyệt đối, mãnh liệt hơn, vô cùng mãnh liệt hơn. Thành ra những người mà đi sâu vào lĩnh vực tâm linh hay linh học thì chúng ta nhìn trên phương diện đó, chúng ta nghĩ rằng đây là cuộc sống trần gian, trường đời để chúng ta học, chúng ta luyện, chúng ta tập để chúng ta có sức để mà tham gia vào cái thế giới vĩnh cửu dài lâu bên kia. Tham gia đây không phải là để chết, thưa quý vị, không. Chúng ta không phải vào thế giới này sống là chủ trương là để chết. Chúng ta chủ trương sống để tiếp tục học, tiếp tục huấn luyện, tiếp tục lấy kinh nghiệm, và để mà phân cách biệt ra, thải ra, thoát ra những cái gì mà gọi đây trần gian đây là một sân trường để học, sân trường để kinh nghiệm, sân trường để va chạm, để mà lấy kinh nghiệm, để mà tự luyện và tự trau dồi sức mạnh của chính mình. Cái sức mạnh chính mình đó là nếu trong khi còn ở trong trần gian, chúng ta đã thoát ra, tự giải thoát, tự siêu thoát. Chữ siêu đây là tại vì nó cao thôi. Nó cao đây không nhất thiết là nó phải đi về bên thế giới bên kia của người chết. Chúng ta siêu thoát ngay trong lúc chúng ta còn sống đây, thưa quý vị. Những vị tâm linh học và triết học, hay là tôn giáo học, những người đã siêu thoát được trong cuộc sống, tất nhiên là họ đã thắng phục được bao nhiêu khó khăn, dự kiện, những cái gì mà chúng ta gọi là xảo luận, hay là biện luận, hay là ngụy biện, lường gạt và giết chóc, bạo tàn vân vân. Đó là thoát, đó là siêu thoát, thưa quý vị. Chứ nghĩa là những cái đó nó không có ảnh hưởng được họ, không có kềm chế được họ, không có ràng buộc hay là trói buộc, hay là không có nhốt họ. Siêu thoát ra khỏi cái thế giới mà gọi là làm nô lệ cho đồng tiền, nô lệ cho kinh doanh, kinh tài, và bao nhiêu những người mà gọi là kinh tài, kinh doanh trá hình khác nữa. Thế giới mà chúng ta tạm gọi là lường gạt và buôn thần và bán thánh. Những cái thế giới đó chúng ta gọi là, có thể nói nôm na, có hai dạng quỷ phù thủy. Một phù thủy là phù thủy lành, phù thủy hiền, phù thủy tốt, là những người thầy xứng đáng. Và phù thủy xấu là họ mang tiếng là những người thầy, nhưng mà họ là những người giả dạng, trá hình. Là những người phù thủy đó, họ sử dụng lời nói sắc sảo, sâu sắc của họ để mà họ lợi dụng, họ thu lợi cho chính họ. Thì đối với trong thế giới tâm linh học của chúng ta, nhưng chúng ta muốn học và tránh yếu để thâu phục, để thấu hiểu sự sáng suốt, mở mang trí tuệ, thức tỉnh dậy, thức tỉnh ra khỏi cơn ác mộng, khỏi cơn trong giấc ngủ của trong trần gian, thưa quý vị. Thì đó là lý do mà khi mà chúng ta bước vào trần gian đây là không phải để ngủ, nhưng mà để học. Lắm lúc đa số chúng ta quên đi chuyện đó. Chúng ta quên rằng
Mỗi ngày của chúng ta đây là sống, chủ trương sống, tiếp tục ăn, tiếp tục uống, tiếp tục ngủ để có sức để mà thức dậy để mà học tiếp, thưa quý vị. Mà đối với những người mà họ đã kỵ, chống đối, đi ngược với là quan niệm học, tới học làm chi, nhảy ra phải đi làm để có tiền ngay lập tức. Không, họ quên rằng cái khái niệm học này không phải là học để mà học ngồi trong trường đời, mà không phải là làm ra tiền. Chúng ta nói học đây là học đời, phải thành công trong cuộc sống, làm ra việc có tiền, đầy đủ tất cả, có vợ con, nuôi con cái, gầy dựng để mà học trở thành người xứng đáng, người cha xứng đáng hay là người mẹ xứng đáng, và tiếp tục có thể là ông bà xứng đáng hay là người dân trong xã hội để là xứng đáng mà đứng cái thế của mình, mà không bị vấp ngã, không bị dướng vào bệnh, không bị gạt bệnh, không bị giết hay bị trối tù hay là bị nô lệ hóa vân vân, và không có rơi vào những cái tâm trạng tâm bệnh khác vân vân. Thì nói như vậy thì quý vị đã hiểu rồi, cái chữ siêu thoát đó là cho những linh hồn của trong trần gian đây, cho chính chúng ta đây, không phải là cho những người sau khi chết. Nếu mà nói là trong cuộc sống của chúng ta đây mà nó đang lỡ dở, nửa chừng đang công ăn việc làm hay là hưởng chưa hết thì chúng ta phải chết, thì dĩ nhiên là nó có sự ấm ức chứ. Ấm ức như vậy thì đặt câu hỏi có phải là họ sẽ dướng lấn cấn hay không? Có thể, nhưng mà đó là một hình thức nói thôi. Lấn cấn đây là lấn cấn ngay trong chúng ta còn sống đây, nhưng mà chúng ta đã giải quyết, tôi hoàn tất nó, ổn định, ổn thỏa nó, thì làm gì có vấn đề mà gọi là lấn cấn sau khi chết, phải không quý vị? Làm gì còn có vấn đề mà cần phải gọi thầy này hay thầy nọ hay là cúng kiến để mà giải linh hồn hay là siêu thoát linh hồn. Cái đó là cái chuyện của bao nhiêu người khác, họ bày ra để mà họ có công ăn việc làm, để có một cái việc dịch vụ để mà họ thu tiền, thu lợi nhuận. Thì thôi, chúng ta tạm để vấn đề đó qua một bên. Chánh yếu là chúng ta chủ trương và sáng suốt để mà tự siêu thoát chính mình, vượt qua mọi trở ngại, tự giải thoát chính mình qua bao nhiêu ngàn thử thách và khó khăn và cùng cực và nguy hiểm và độc ác, phải không quý vị? Nếu mà đặt câu hỏi sâu hơn nữa, nó liên hệ một phần nào trong lần trước chúng ta nói chăm sóc cái phần hồn để mà gắn liếng, gắn kề dính sát với lại cái thế giới vũ trụ toàn diện vĩ đại, đó là qua không khí trong không gian, qua điện trong không gian, qua âm thanh trong không gian, qua hơi thở trong không gian, thưa quý vị. Những hơi thở đó là linh hồn. Nếu chúng ta sống với nó, chúng ta đạt nó, chúng ta luyện nó, thì chúng ta có khả năng để thấu hiểu giữa người với người, giữa vợ chồng với nhau. Khoảng cách, chúng ta luôn luôn, mỗi người chúng ta có khoảng cách có thể người ngồi gần kề chúng ta hay ở xa, người ở quốc gia khác hay thành phố khác, thì khoảng cách đó là khoảng cách trong không gian, là hơi thở. Khi với cái điện thoại cell phone như vậy thì quý vị biết rồi, nó giúp cho chúng ta, trong này có điện và có con chip trong đó, để chúng ta liên kết xa với người ở xa, bên kia đường, bên kia thành phố, bên kia quốc gia, bên kia thế giới. Đó là tại vì trong này nó có điện đó là không khí trong không gian. Tại vì chúng ta chưa luyện được trong tâm hồn, tâm linh, lý trí của chúng ta để mà chúng ta có thể sâu sắc, để mà liên kết, để mà hiểu nhau và gần nhau qua lời ăn tiếng nói. Đó, tất cả vũ trụ, nói đúng hơn là toàn là những không gian trống giữa vợ với chồng, giữa cha với mẹ, giữa hai người bạn, giữa thầy với trò. Đó là khoảng không gian trống. Ngay cả trong những tiểu tế bào của trong cơ thể của chúng ta mang tiếng là nó dính chặt với nhau, và tay trong phương diện xác thịt, nó gắn liền với nhau và qua xác thịt hay là qua xương, qua máu. Nhưng mà trong phạm vi nó gọi là linh hồn hay là tâm linh, thế giới tâm linh, thì nó gắn liền qua không khí. Thì không khí đó là linh hồn, là không khí, là nó vô hình, thì chúng ta không thấy nó thôi. Nhưng mà nếu cho những ai, cho chính chúng ta, những người mà đã đạt được cái chiều sâu, hiểu ta qua lời ăn tiếng nói, hiểu lẫn nhau, thì chúng ta đã gần nhau rồi, đã dính chặt nhau rồi. Có thể thậm chí đôi khi quý vị nghe cái câu chưa nói nha, chỉ nói ra một câu là đã hiểu nhau rồi. Thì đó là cái phạm vi rất là lý tưởng, phải không quý vị?
Thì trở lại với đề tài siêu thoát. Loài người phàm tục của chúng ta đã bao nhiêu ngàn năm đã bị chôn vùi và đã bị giam cầm trong thế giới u tối và tư tưởng. Chúng ta là những nạn nhân của chiến tranh u tối, cướp giết lẫn nhau, và ngay cả những người cha mẹ ông bà của chúng ta là những người hạn chế. Khi mà chúng ta sống trong hạn chế như vậy, từ tư tưởng đến để tiền bạc tài chánh, thì khi chúng ta khó khăn và không hiểu được, đạt được cái nguyên lý gọi là để mà gọi trường thọ. Thành ra chúng ta rất nhiều những người trong chúng ta, người đời trong dân gian đã ra đi ngoài ý muốn, ra đi trước tuổi, ra đi trong sự gọi là lấn cấn, trong sự luyến tiếc, trong sự lỡ, không dở dang. Thì đó là một vấn đề thật sự đáng tiếc, đáng buồn, đáng tội nghiệp cho chúng ta trong dân gian. Nhưng mà bây giờ chúng ta đặt câu hỏi, nếu cuộc sống của mỗi cá nhân của chúng ta đã khó khăn như vậy, thì khi chết thì linh hồn của chúng ta đi về đâu, phải không quý vị? Đây là cái sự kiện, cái hoàn cảnh mà bao nhiêu những dân con buôn hay là tôn giáo hay là tâm linh trá hình, họ nhảy vào để mà họ bày vẽ cái này, bày vẽ cái kia. Tức nghĩa là họ phải qua họ để mà họ liên hệ và nói chuyện với những người đó, giúp những người đó giải thoát hay là siêu thoát. Thật sự đó là một vấn đề rất là đáng tiếc, hoàn cảnh tệ trạng trong xã hội mà không thể ngăn ngừa được, nhưng mà đó là đời vậy thôi. Nhưng có một cái vấn đề tôi muốn thưa cùng quý vị rằng như vậy, trong cuộc sống của chúng ta, mỗi cá nhân của chúng ta mang tiếng là một cá nhân riêng rẽ, rời rạc và khoảng cách với nhau. Đó là chỉ bề diện, bề nổi thôi. Nhưng mà có một cái hay, cái siêu linh. Siêu linh là gì? Đó là mỗi cá nhân của chúng ta đang và vẫn luôn luôn trực tiếp dính liền làm một trong một thế giới đại càn khôn, đại bao la của đại vũ trụ và siêu vũ trụ. Đúng vậy, quý vị không nghĩ được điều đó hay sao? Tất nhiên là mỗi cá nhân của chúng ta đã có thể trực tiếp nói chuyện với là Thượng Đế hay là nói chuyện với lại tạo hóa bất cứ lúc nào chúng ta muốn, hoặc là trong những lúc 8 tiếng đồng hồ khi chúng ta đi ngủ. Tại vì chúng ta chưa luyện nó thôi, chưa thông thường, nghe không? Liên hệ với nó, thành ra chúng ta đã mất đi cái điều kiện và cái bản năng đó. Chúng ta không cần phải qua một trung gian nào cả, thưa quý vị. Nếu bất cứ người nào mà họ nói là bạn cần tôi để mà cúng kiến hay là làm cái này làm cái nọ, để là tôi là trung gian để tôi giúp họ, cái đó là một dịch vụ, một kinh doanh, một buôn bán. Thì đó là chúng ta những cái gì mà chúng ta cần phải thoát ra khỏi cái sự lợi dụng và cái sự nói chung là, thấy không, lợi dụng là lường gạt của họ. Tại sao? Khi chúng ta hiểu được rồi là mỗi cá nhân của chúng ta có thể đi trực tiếp với lại vũ trụ mênh mông, cũng như hiện giờ những cái tiểu tế bào bên trong của chúng ta, nó là trực tiếp liên hệ với lại toàn cơ thể của chúng ta. Mỗi tế bào trong đó nó có một cái tiểu linh hồn của nó. Nó là một tiểu vũ trụ như chúng ta nói lần trước. Một tiểu vũ trụ, một tiểu thế giới. Và nó gần gắn liền với nhau, sát kề với nhau. Và chúng ta là một đại vũ trụ và đại thế giới, là người chủ để mà lo cho nó. Từ khi mà dù mà móng tay cắt ra hay tóc nó rơi ra hay là một cái bộ phận nào đó mà cắt ra thì nó chết. Nó chết đi thì cái hồn của nó không đi về đâu cả. Nó không có biến mất, không đi lên thiên đàng hay địa ngục hay bị phạt hay là vất vương. Nhưng mà tại vì hồi nào tới giờ từ khởi trương nó vẫn làm một bộ phận, một đơn vị chung với chính cá nhân người chủ của nó, đó là ta. Và tương tự mỗi cá nhân chúng ta đây, một sự điều rất là mừng, rất là vui và khích lệ, và hiểu rằng mỗi giây phút chúng ta sống đây, mặc dù là thấy là xa vời và cách biệt như vậy, nhưng mà chúng ta luôn luôn gắn liền với một đơn vị của một vũ trụ. Nói tới đây thì có vẻ hơi mông lung quá, phải không quý vị? Nó ngoài sự hiểu và ngoài những bài dạy lời giảng của bao nhiêu người trong chúng ta hồi trước giờ. Và đồng thời khi mà nghĩ đến như vậy, nhiều khi nhiều người chúng ta cũng không muốn chấp nhận như vậy, là tại vì nếu mà nghĩ như vậy, thành ra khi cha mẹ ông bà của tôi chết, rồi thành ra tôi hoàn toàn mất liên lạc làm sao tôi liên lạc được họ, làm sao họ có thể phù hộ tôi, giúp tôi, vân vân. Rồi còn bao nhiêu ma quỷ khác, hồn ma quỷ khác, rồi nó không hại được tôi hay sao? Tất cả những cái quan niệm, cái tin tưởng đó, mỗi cá nhân chúng ta đó là
quan niệm cá nhân, chúng ta muốn duy trì, chúng ta muốn ấp ủ nó thì ấp ủ. Nhưng mà nếu mà chúng ta muốn tự giải thoát, tự siêu thoát chính mình, vượt qua khỏi cái tầm hiểu và quan niệm đó thì rất tốt, thì rất là vinh quang, rất là mừng cho quý vị. Tại vì nếu mà chúng ta đứng vào một cái tầm nhìn, cái quan niệm là chúng ta mặc dù là mỗi cá nhân trong khi còn sống và tiếp tục trong trần gian này là một trường đời, trường trần gian để học để chi, để thấu hiểu, để vượt qua và không đương đầu với những cái tốt, cái xấu, cái trái, cái phải, cái gian, cái dối, cái thật, cái hiền, cái lành, để chúng ta tách rời ra, mặc dù sống với họ nhưng mà đồng thời chúng ta đã sống với thế giới bên kia, thì đó là gọi là tự giải thoát chính mình, thưa quý vị. Thiên liêng tạo hóa rất là công bằng, rất cao cả và cao đẹp, là đã tạo ra như vậy. Ít mấy ai chúng ta không thấy được, khi mà ta thấy được thì quả là một điều mừng, quả là một điều khích lệ. Không bao giờ chúng ta gọi là cô đơn cả, không bao giờ chúng ta là gọi là cô lập cả, là tại vì chẳng qua chúng ta chưa có liên lạc với nó thôi. Cũng như cái cell phone này, bao nhiêu cái điện thoại của chúng ta, nếu chúng ta có điện của nó, có điện và có con chip của nó, thì chúng ta có thể đi thẳng vào liên hệ với thế giới và khắp mọi nơi và tất cả mọi người mà chúng ta muốn. Thời gian chúng ta đã tạm hết. Thành thật cảm ơn quý vị cho chúng ta thời gian để mà chia sẻ những gì quý giá trong cuộc sống. Cảm ơn quý vị và cảm ơn đài đã cho chúng ta. Chúc quý vị